Chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn về một cái chương trình vay mới. Ngoài cái chương trình thuế trước bạ giảm như các bạn đã biết kể từ tháng 6 rồi, thì 28 tây tháng 6 là chính thức giảm thuế trước bạ 50%. Thì chúng ta đã được ưu đãi một phần rồi. Bây giờ Khanh sẽ cung cấp cho các bạn thêm cái chương trình ưu đãi về cái khoản vay. Còn những anh chị mà mua tiền mặt thì các khuyến mãi của khách hàng mua vay với khách hàng mua tiền mặt thì hoàn toàn giống nhau. Và những cái chương trình khuyến mãi thì nó sẽ thay đổi theo từng thời điểm. Thì hôm nay trong video clip này Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn về các chương trình khoản vay lãi suất là 0.7 và giữ thời gian dài. Dài có nghĩa là từ 2 cho tới 5 năm. Nó sẽ có một số điều kiện đi kèm. Từ 2 đến 5 năm lãi suất 0.7 một tháng nha. Và các bạn trả là theo dư nợ giảm dần. Theo dư nợ giảm dần luôn. Rồi ở đây thì nó sẽ có một số điều kiện riêng. Thì quý khách hàng chịu khó coi phía cuối video clip với dùm Khanh. Thì trước hết thì Khanh cũng giới thiệu lại những cái tính năng, những cái trang bị của chiếc xe này và giá lăn bánh như thế nào để cho quý vị và các bạn nắm được rõ nha. Thì đầu tiên đứng kế bên Khanh đây là cái phiên bản Santa Fe, mà đây là cái phiên bản cao cấp. Thì Santa Fe như các bạn đã biết rồi thì nó có vừa máy dầu vừa máy xăng. Thì trong máy dầu và trong máy xăng nó sẽ chia ra làm 3 phiên bản: cao cấp, đặc biệt và tiêu chuẩn. Rồi, đứng kế bên đây là cái phiên bản cao cấp. Cao cấp nó sẽ có gì thì Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn, và các bạn so sánh cao cấp và đặc biệt nó lệch nhau những trang bị gì thì Khanh cũng đã có làm một cái video clip về cái việc so sánh tiêu chuẩn, cao cấp và đặc biệt khác nhau những tính năng nội thất như thế nào cho các bạn được rõ rồi. Thì Khanh xin phép giới thiệu lại nha. Về phiên bản cao cấp này thì cụm đèn phía trước nó là full LED. Đây là full LED nha. Rồi, đối với phiên bản cao cấp thì các bạn sẽ có thêm là hiển thị trên kính lái. Đây là cái phần hiển thị trên kính lái của phiên bản cao cấp. Đối với phiên bản cao cấp thì sẽ có cửa sổ trời toàn cảnh kéo từ trước ra sau. Các bạn sẽ thấy một cái cửa sổ trời toàn cảnh kéo từ trước ra sau. Đây là cái phần bên hông xe. Thì đối với cái xe tất cả 3 phiên bản luôn là đều trang bị nút bấm Start Stop, khởi động nút bấm bằng Start Stop hết. Thì các bạn đi ra ngoài các bạn chỉ cần bấm lên đây thì cái gương hậu của các bạn sẽ xếp lại. Thì các bạn sẽ tiện dụng khi mà chúng ta nhìn vào cái gương hậu mà đã xếp rồi thì các bạn không cần móc chiếc chìa khóa ra bấm lại một lần nữa để xác định coi chiếc xe này đã được lắp cửa hay chưa. Về cái phần đuôi xe, đây là cái phần đuôi xe. Thì tất cả các phiên bản đều giống nhau hết các bạn nha. Nó chỉ khác nhau một điểm nhỏ, đó là chữ Premium. Nếu mà cái phiên bản cao cấp nó được dán Premium, còn phiên bản đặc biệt và phiên bản tiêu chuẩn thì nó sẽ không có chữ Premium. Đối với phiên bản máy dầu thì sẽ có thêm chữ là 2.2D để phân biệt giữa máy dầu và máy xăng. Máy xăng thì không có cái chữ này các bạn nha. Còn có chữ HTRAC, đây là cái hệ thống dẫn động 2 cầu dành cho phiên bản đặc biệt và phiên bản cao cấp. Cả 3 phiên bản đều được trang bị chiếc cốp điện. Đây là chiếc cốp điện. Và các bạn tất cả những cái xe Hyundai nói chung đều có chức năng là khi mà các bạn đứng cầm chiếc chìa khóa sau cái cốp xe 3 giây thì tự động cái cốp xe sẽ mở lên, giúp cho các bạn khi mà đi siêu thị cầm 2 túi đồ chúng ta chỉ việc bỏ vào thôi, chúng ta không cần phải thao tác thêm. Cả 3 xe thì được trang bị là xe 7 chỗ, còn những anh chị nào sử dụng chỉ 5 chỗ thôi thì các bạn có thể xếp lại 2 hàng ghế để chúng ta tăng thêm diện tích. Và khi mà xếp 2 hàng ghế lại á, đây là cái phần khoảng không mà ghế đã được xếp lại. Đối với cái xe này thì sẽ được trang bị cửa gió từng vị trí ghế, và các bạn có thể xem cái cửa gió từng vị trí ghế ở đây. Đây các bạn xem cửa gió từng vị trí ghế này. Ở đây nó có một cái AC rear, tức là một cái dàn lạnh riêng độc lập cho các phần cửa sau, và có thể điều chỉnh cái phần gió của cửa sau luôn các bạn nha. Ở đây còn trang bị cho các bạn thêm một cái cổng sạc. Chúng ta có thể xếp 2 cái hàng ghế trước bằng cách là chúng ta nhấn vào đây thì cái ghế nó xếp lại. Đây các bạn thấy không, ghế xếp rồi đó. Kế bên đây các bạn nhấn vào. Sẽ thao tác rất là tiện luôn, chúng ta không cần phải mất nhiều bước. Cái chiếc cốp điện của các bạn còn có thể điều chỉnh được độ cao và chống kẹt. Tùy theo cái người sử dụng có cái độ cao khác nhau thì có thể điều chỉnh được độ cao và thấp. Video clip về hướng dẫn sử dụng xe thì Khanh cũng đã làm rồi. Còn chống kẹt thì các bạn chỉ cần bấm xuống gặp vật cản là nó sẽ tự động nó dừng lại. Các bạn sẽ không sợ bị kẹt tay đâu. Còn đối với cái xe này thì sẽ có trang bị cho các bạn cảm biến ve, cảm biến góc, cảm biến ve và cảm biến góc luôn. Camera ve thì sẽ xoay theo góc lái, các bạn đánh lái qua trái, xoay qua trái, các bạn đánh lái qua phải, xoay qua phải. Về mâm xe thì đối với phiên bản tiêu chuẩn thì có một cái mâm nó nhỏ hơn chút xíu và khác chút xíu. Còn đối với phiên bản cao cấp và phiên bản đặc biệt
thì cái phần mâm giống nhau hoàn toàn. Đối với xe này là phiên bản máy dầu thì sẽ được trang bị là công suất lên đến 200 mã lực và cái hộp số của xe là hộp số 8 cấp. 8 cấp các bạn nha. Thì khi mà cái việc mà chuyển qua cái hộp số 8 cấp rồi thì cái chuyển số nó rất là mượt và độ tiêu hao nhiên liệu xe nó cũng giảm xuống. Thì các bạn đi đường trường chiếc xe này thì một số anh chia sẻ với Khanh á là đi khoảng đâu 5,5 lít nếu các bạn đi đường trường. Còn nếu mà anh chị đi đường thành phố thì nó khoảng đâu 9,5 lít trong khoảng đó. Tại vì chiếc xe của mình là đang dẫn động là 2 cầu toàn thời gian luôn các bạn. Thì cái việc mà phân phối lực cho bánh trước và bánh sau là do máy tính nó làm luôn. Các bạn chạy bình thường thì nó chỉ chạy một cầu thôi, tự động nó sẽ chạy. Khi mà cần lực thì nó sẽ sử dụng thêm bánh xe phía sau để nó đẩy tiếp. Đối với cái xe của các bạn còn được trang bị là ghế phụ là ghế điện. Đây là ghế phụ là ghế điện nha. Về màu nội thất á, thì màu đối với cái phiên bản đặc cao cấp này thì nội thất nó là 2 màu, đó là màu nâu đen. Còn đối với phiên bản đặc biệt và phiên bản tiêu chuẩn cũng tất cả là ghế da hết thì nó là màu đen. Bây giờ Khanh sẽ mời các bạn vào phía trong xe để xem coi những cái tiện ích như thế nào. Về cái tiện ích của hàng ghế sau thì hồi nãy Khanh có gặp ghế đây. Đối với cái tiện ích hàng ghế sau thì các bạn khi mà đi ra sau á thì các bạn chỉ cần nhấp một cái nút này thôi là nó sẽ trượt cái ghế ra, giúp cho các bạn đi lên xe nó sẽ tiện dụng. Tại vì á là tùy theo nhà sản xuất thiết kế, đối với những cái hãng Nhật á thì họ sẽ thiết kế cho cái ghế là dựng đứng lên. Thì dựng đứng lên thì các bạn sẽ mất thêm một thao tác là nó xếp ghế. Bây giờ đối với một số hãng xe Nhật thì họ gọi là ghế một chạm đó, thì chúng ta chỉ cần lấy một cái thì cái ghế họ dựng đứng lên. Nhưng mà cái lẫy đó nó sẽ không bền nếu mà anh chị nào mà không biết mà đã gập ghế xuống rồi mà bấm lẫy một cái nữa thì nó sẽ gãy luôn cái lẫy đó luôn. Thì cái quan niệm cái này là do quan điểm thiết kế của mỗi nhà sản xuất và mỗi kỹ sư thiết kế, thì họ sẽ thiết kế theo cái kiểu họ cảm thấy là tốt nhất cho khách hàng. Đây. Còn về cái hàng ghế sau thì các bạn có những cái tiện ích giống như là cửa gió hàng ghế sau và cổng sạc, thì các bạn có thể xem ở đây. Đây là cửa gió hàng ghế sau và cổng sạc. Giới thiệu các bạn, đây là cổng sạc của hàng ghế sau nè. Đối với những cái thời điểm công nghệ hiện đại bây giờ mà không có cổng sạc thì nó là một cái sự khó chịu. Đây là cửa gió hàng ghế sau. Đối với xe của các bạn á, khi mà ngồi á, đây khi mà ngồi thì nó sẽ có thêm những cái tiện ích giống như Khanh ví dụ giống như là đây là một cái rèm, đây là một cái rèm giúp cho các bạn có một cái khoảng không riêng. Rồi. Cái cửa sổ trời toàn cảnh hồi nãy á, Khanh giới thiệu với các bạn là nếu mà mình nhìn bên ngoài á thì nó sẽ tối thui thôi, nhưng mà khi các bạn nhìn phía trong xe thì nó là cả một bầu trời, kéo từ trước ra sau rất là thoáng. Bây giờ Khanh mời các bạn ra phía sau đây thì mình sẽ xem những cái tiện ích dành cho cái phần ghế trước nha. Thì với các bạn một cái tiện ích nhỏ trên chiếc xe đó là cái việc chỉnh điện trên cái ghế phụ. Thì ở ngay cái ghế phụ này các bạn sẽ có 2 cái nút chỉnh điện, một là trượt ghế lên nè, đây các bạn thấy không ạ, và xếp cái lưng ghế thẳng lên để giúp cho cái người ngồi phía sau ở vị trí ghế ông chủ sẽ có một cái khoảng không nó rộng hơn rất là nhiều, và các bạn không cần phải giới cái tay ra bên phải để các bạn điều chỉnh. Đây là những cái tiện ích nhỏ nhưng mà nó sẽ mang lại những cái thoải mái trong quá trình sử dụng xe. Rồi Khanh cũng muốn giới thiệu cho các bạn, đây là một chiếc gương hậu trong xe mà tự động chống chói, giúp cho các bạn là không bị chói mắt khi mà đi ban đêm. Rồi đây là cái màn hình hồi nãy Khanh có chia sẻ với các bạn là cái màn hình trung tâm. Thì nhà sản xuất họ cũng không quên chia sẻ với các bạn là một cái bản đồ có chức năng dẫn đường và có cảnh báo luôn cả tốc độ khi chạy. Khi các bạn thấy dòng đường của Khanh đang ngồi là 50 km/h. Ngoài ra thì cái màn hình này còn có kết nối Android Auto, Apple CarPlay. Thì các bạn có thể sử dụng Google Maps, YouTube hoặc bất kỳ những cái ứng dụng nào trên cái điện thoại của các bạn. Thì Khanh cũng làm một cái video clip về chia sẻ cái việc đó rồi. Ở phía dưới đây là điều hòa tự động. Đây là điều hòa tự động, các bạn có thể đặt nhiệt độ cho mỗi bên khác nhau. Đây. Còn có chức năng Clean Air, có nghĩa là lọc không khí và khử khuẩn, Clean Air. Ở phía dưới nữa thì các bạn sẽ có chức năng là thông hơi ghế. Chúng ta sẽ có nó sẽ có một cái quạt gió thổi ở ngay cái phần ghế của các bạn sẽ mát hơn
gọi là tiếng dân dã của mấy anh hay chia sẻ đó là mát mông á. Rất là mát. Đối với những anh mà phía Bắc á, thì thích cái món này hơn, đó là sấy ghế. Sấy ghế nè, sấy vô lăng. Là những cái anh ngoài Bắc á, thì sẽ thích hơn, tại vì do khí hậu ngoài Bắc á, thì sẽ có mùa đông, nó sẽ lạnh. Nó còn có trang bị cho cả ghế phụ luôn các bạn nha. Còn phía dưới thì nó sẽ có một cái chiếc sạc không dây. Đây là chiếc sạc không dây chuẩn QI. Các bạn chỉ cần bỏ cái điện thoại iPhone hay cái điện thoại Samsung lên là tự động nó sạc thôi. Còn phần phía này, giới thiệu với các bạn đây là cái phần hộp số của xe. Giới thiệu các bạn đây là cái phần hộp số của xe, thì giống như hồi nãy Khanh chia sẻ, đây là hộp số tự động 8 cấp. Rồi thì nó sẽ tự động điều chỉnh và nó có kết hợp cả lẫy số vô lăng. Còn phần phía dưới đây là một cảm biến ve, cảm biến góc các bạn điều chỉnh ở đây nha. Cái phần view này để giúp cho các bạn là coi chiếc camera khi đang chạy tới. Thì trong trường hợp mà một cái người ngồi sau mà đang coi một cái tờ báo, cầm một tờ báo che mất cái gương hậu trong xe, thì các bạn sẽ dùng cái view này để các bạn coi trên màn hình bằng chiếc camera phía sau. Các bạn lúc đó thì các bạn sẽ không nhìn thấy cái gương hậu trong xe rồi, tại do cái người ngồi xe ở phía sau người ta dùng tờ báo, tạp chí gì đó người ta coi lên mà vô tình là che mất cái gương hậu trong xe của các bạn. Phanh tay điện tử và brake hold là hai cái món mà bây giờ lái xe ai cũng thích. Phanh tay điện tử thì sẽ giúp cho các bạn tự động hạ phanh và tự động kéo phanh khi các bạn tắt máy và đề máy. Các bạn không cần phải thao tác trên đây. Từ lúc mà trang bị cái phanh tay điện tử này thì Khanh lái một chiếc xe thì gần như không thao tác trên đây luôn. Khi các bạn kéo cần số về D, đạp ga tự động nó nhả. Đá cần số từ D lên P, tự động nó kéo phanh tay lên. Các bạn thấy rất là tiện không ạ? Còn auto hold này khi các bạn đậu đèn đỏ nó cực kỳ nhàn, sẽ giúp cho các bạn là thoải mái cái chân phải, các bạn không cần phải kênh, không cần phải đạp cái chân. Rồi chức năng hỗ trợ đổ dốc. Drive mode thì sẽ có 4 chế độ lái, thì các bạn sẽ xem trên cái cụm đồng hồ giúp dùm Khanh. Đây là cụm đồng hồ. Rồi, nó sẽ có 4 chế độ lái, đây, 4 chế độ lái các bạn thấy không ạ? Rồi, đối với xe của mình thì có thêm là cảm biến gạt mưa, đèn tự động nè, các bạn thấy đèn tự động không ạ? Rồi cảm biến gạt mưa tự động nữa. Có lẫy số vô lăng, đây là phần lẫy số vô lăng nè. Rồi. Có thêm ga tự động cruise control. Đây, giúp cho các bạn lái một chiếc xe thì nó sẽ tiện nghi. Và hồi nãy Khanh có chia sẻ đây là cái phần hiển thị kính lái, đây các bạn thấy không? Hiển thị kính lái. Khi mà các bạn lái thì chỉ cần nhìn phía trước thì nó có những đầy đủ thông tin về km, ga tự động cruise control, cảnh báo điểm mù. Đối với những cái xe của mình thì có cảnh báo điểm mù nè, cảnh báo cắt ngang nè, rồi khởi hành ngang dốc, cân bằng điện tử, vân vân, rất là nhiều về những tính năng an toàn. Rồi bây giờ Khanh sẽ giới thiệu tiếp cho các bạn về cái chương trình 0.7, lãi suất 0.7 và giữ suốt thời gian dài như thế nào nha. Bây giờ mời các bạn ra phía trước xe. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong về những tính năng, những trang bị an toàn, nếu các bạn cảm thấy yêu thích, nhờ các bạn coi tiếp phần này nha. Đây là phần giá xe. Thì giá xe chắc rất là nhiều khách hàng quan tâm đúng không ạ? Thì đối với phiên bản cao cấp này, phiên bản máy dầu thì giá nó là 1 tỷ 245 triệu. Còn để các bạn lăn bánh đủ phí và thuế thì nó sẽ là 1 tỷ 310 triệu cho khách hàng có hộ khẩu ở tỉnh và phí biển số 1 triệu. Các bạn nhớ nha. Còn những anh chị có phí biển số 20 triệu, có cái thuế trước bạ gốc là 15%, 12% thì vui lòng liên hệ với bên Khanh qua số điện thoại 0996 773366 thì bên Khanh sẽ làm một cái bảng chiết tính chi phí đăng ký tại cái khu vực của mình. Và bên Khanh sẽ gửi lại cho quý vị và các bạn. Tại vì mỗi khách hàng có mỗi cái hộ khẩu và mỗi cái địa phương khác nhau các bạn nha. Còn để lăn bánh mà mua vay qua ngân hàng với chương trình trả góp lãi suất 0.7 giữ từ 2 đến 5 năm thì các bạn cần trả trước giúp dùm Khanh là 338 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại các bạn sẽ trả dư nợ giảm dần, thời gian tối đa là 6 năm. Thì con số là 20 triệu 800 ngàn, trả giảm dần thời gian là 6 năm nha. Còn đối với những anh chị mà có những cái yêu cầu khác thì cũng liên hệ qua bên Khanh số điện thoại 0996 773366 thì bên Khanh sẽ giải đáp từng trường hợp cụ thể. Tại vì cái gói vay này nó chỉ tối đa là 6 năm cho các bạn thôi. Còn đối với phiên bản đặc biệt thì giá xe nó là 1 tỷ 185 triệu để các bạn lăn bánh đủ phí và thuế.
Theo địa phương hồi nãy Khanh chia sẻ thì các bạn chuẩn bị trước tổng tiền đó là 1 tỷ 247 triệu. Còn các bạn trả trước theo gói vay 0.7 thì là 322 triệu. Phần còn lại các bạn cũng trả giảm dần theo dư nợ còn lại, thời gian 6 năm, tối đa là 19 triệu 800 ngàn. Đối với phiên bản tiêu chuẩn thì các bạn giá xe nó là 1 tỷ 055 triệu cho phiên bản máy dầu. Còn các bạn lăn bánh là 1 tỷ 111 triệu. Còn để các bạn trả trước thì là 287 triệu. Phần còn lại các bạn sẽ được trả theo dư nợ giảm dần, thời gian là 6 năm là 17 triệu 600 ngàn theo cái gói lãi suất 0.7 giữ suốt từ 2 cho đến 5 năm. Rồi bây giờ Khanh sẽ chia sẻ về các điều kiện để vay. Đầu tiên các bạn chuẩn bị dùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn hoặc xác nhận độc thân. Đây là những giấy tờ bắt buộc phải có. Rồi, giấy tờ nhân thân thôi. Còn về kế tiếp các bạn chuẩn bị dùm Khanh là hợp đồng lao động, sao kê lương 3 tháng đến 6 tháng gần nhất. Các bạn nhớ giúp dùm Khanh nha, hợp đồng lao động sao kê lương 3 đến 6 tháng gần nhất. Còn nếu những anh chị mà có một cái doanh nghiệp riêng, và muốn mua xe này đứng tên cá nhân thì cũng chuẩn bị giúp dùm Khanh là giấy phép kinh doanh của công ty và những cái là sao kê trong cái tài khoản của công ty để bên Khanh là làm cái thẩm định và gửi cho mình một cái kết quả là xe này có được hỗ trợ cái gói vay 0.7 hay không. Tại vì gói vay 0.7 thì nó rất là thấp các bạn. Khanh chia sẻ với các bạn là có thể các bạn đem cái gói này để các bạn đi gửi tiết kiệm vẫn còn lời. Đúng chính xác là như vậy luôn đó. Còn nếu mà những anh chị mà không có những cái giấy tờ yêu cầu giống như bên Khanh nhờ chuẩn bị thì mình sẽ có gói vay là giữ 1 năm không đổi. Thì gói vay giữ 1 năm không đổi thì nó sẽ sau thời gian đó thì nó sẽ có những cái những cái lãi suất khác, thì bên Khanh sẽ chia sẻ cụ thể cho quý vị và các bạn qua số điện thoại 0996 773366. Tại vì mỗi khách hàng có một cái điều kiện đi làm, điều kiện kinh tế khác nhau. Có những anh chị làm tự do nhưng có một cái nguồn thu rất là tốt, đúng không ạ? Việt Nam mình mà. Thì mọi chi tiết về những cái chương trình vay cũng giống như về những cái thắc mắc của gói vay này thì nhờ anh chị chia sẻ hết bên Khanh để bên Khanh làm một cái giải đáp cho nó rõ ràng. Và khi mà nhờ bên Khanh báo giá thì Khanh cũng nhờ lại quý anh chị là cho Khanh biết là mình lăn bánh ở đâu. Tại vì báo giá lăn bánh thì không biết mình hộ khẩu ở đâu mà để báo giá lăn bánh. Rồi khi nhắn giúp dùm Khanh qua Zalo thì nhớ để lại số điện thoại, bên Khanh sẽ chủ động liên hệ lại với mình để tư vấn cho mình rõ ràng hơn. Tại vì cái việc tư vấn một chiếc xe không phải là chỉ báo giá đơn thuần, tại vì nó còn về thời gian nhận xe, màu sắc nào phù hợp và những cái điều kiện vay thì bên Khanh cần trao đổi và tư vấn rất là nhiều. Thành ra là nhờ quý anh chị để lại số điện thoại để bên Khanh có thể chia sẻ và giải đáp rõ ràng hơn. Những chương trình khuyến mãi quý vị và các bạn mua xe thời điểm này là đầu tháng 7 thì quý vị sẽ có những cái gói trang bị. Khanh ví dụ như phim cách nhiệt, phủ ceramic, phủ gầm xe, camera hành trình vân vân. Những anh chị cảm thấy những cái gói đó không phù hợp thì có thể chuyển đổi qua về cái tiền mặt, tùy theo mình chọn nha. Còn chi tiết về nhu cầu như thế nào thì quý vị và các bạn nhờ chia sẻ với Khanh để bên Khanh sẽ làm một cái giải đáp rõ ràng lại theo từng trường hợp và từng nhu cầu của mỗi khách hàng. Mong rằng video clip này của Khanh sẽ giúp các bạn kết hợp với việc là giảm thuế trước bạ 50% sẽ đem chiếc xe về nhanh hơn, sớm hơn và có nhiều cái lợi ích hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích nhờ nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận video mới nhất. Và xin chào và xin tạm biệt.